hello xin gọi em liền tới mình đi câu cá. Xuân đã lạy rồi anh em ơi, chơi một chắc thôi. Yeah. Bí mùa lừa. Sao đôi tay nữa? Bớ nói xong bớ đi là cho cụ à? Đợi rồi. Đợi rồi con. Đợi ông đi ngồi khác chỗ. Thì mà đồ là đồ của cái đây này. Là không đừng có đôi hai mày với nhau nữa, đồ là đồ góc khác nhau á. Em ấy đã khóc rồi anh ơi. Anh ơi, đừng đập em anh ơi. Đập em là anh có thể. Rồi em đi về. Thế thằng đã đi một. Xong đi về. Đã đi vào về. Yeah, xong rồi, về. Yeah. Cặc về. Đợi mà. Ở đây cũng anh em. Thôi, tụi tôi mới đi về anh em. Bye bye. Hả đủ. Ê, 6 biết đâu. Chưa. Này xem kỹ nữa. Rồi, mà em không biết quay nữa bố. Anh đi. Tao không đi. Đa tê. Anh đi đập em cho nên ngày mai em không biết quay nữa. Hello, xin chào cả anh em. Tôi sẽ làm video từ mình. Lên đó à? Về mẹ à? Mai chưa? Tụi nơi khổng cho tôi. Có để máy tiếp tục làm video nữa. Tưởng đã lấy đi về anh em à. Tụi nghe, đừng khổng để máy nó tiếp tục kỳ video nha. Tôi đau buồn. Tụi nghe, nhờ đem mẹ nghe. Tao giật luôn con. Út tụi khổng ơi. Vô đi, đang vô. Chết. Thằng đa lên ngồi đời ngủ luôn. Thằng vua làm bơ áo. Bao lực. Mai em không đi cháy nữa bố ơi. Em ở nhà luôn. Vô nhà tên hết tên. Nha. Rồi vâng các anh đã nhà hết. Toán rồi ông sao à? Rồi vâng các anh đã nhà hết. Ở một ngày nào đó mình không có đi quay thì mình sẽ đi chơi. Anh em ơi. Toán rồi ông sao à? Anh ơi, anh đi gặp em. Là thế nào? Đi Có. quay nhận mơ. Anh ơi, cả đó cái nhiều. Nhưng mà cả đi đuổi. Rồi xong chưa 55 tấn. Mắc Phá vừa chưa? mắc một cây rồi. Đi mày đi. Toán rồi ông sao à? Mình 7 giờ thế mà đây. Mua đòn nữa à? Mai ăn một tiếng một bữa là chặt chọc thang đi. Nếu ngồi chuyện mà ly đứng không chịu nghe. Điêu. Dạ mà thiếu người đi à? Rồi lắc. Cái lắc chặt chọc thang đi lần. Khôi tay mày vô luôn á, luôn. Hai một phút nữa.
chụp nha này. chấp tự đứng Anh em ơi có 2 phút nữa mới về rồi. chấp thằng ly cho dám tức là em tức kéo đuôi cái thằng con ly Con nhảy nữa. con ly thằng con khu ly đâu ghế Khu thấp. mày con trai của ta con trai của ta thằng cú là mày phục nữa rồi mày phục như vậy là mấy phục đã là nhẹ đó thôi bye bye em nha